Quá đơn giản phải không các bạn? Bây giờ thì khẩu trang của tôi, khẩu trang tự chế của tôi đã cảm thấy an toàn đây, bảo vệ hai lớp. Đi ra đường mà lỡ có người khác có áp xì mà văng cũng che được hết. Đây, có miếng bảo vệ đặc kỳ Corona Sadara. Và sản phẩm thứ hai là sản phẩm dành cho các chị em này, tuyệt đối an toàn. Tôi làm cái này riêng để tặng cho bà xã tôi vào ngày 28/3. Và tiếp tục sản phẩm thứ ba là sản phẩm đa dụng. Đây, sản phẩm này ai xài cũng được hết. Đó, tuyệt đối an toàn. Các bạn làm cho con các bạn đi học cũng vậy, ví dụ như trường nhà nước đã cho con em đi học lại thì các bạn làm cái này cũng được. Bây giờ ngồi trong lớp nhìn thấy bảng vẫn bình thường, tuyệt đối an toàn. Bây giờ an toàn là trên hết, xấu đẹp không quan trọng nữa. Các bạn có đồng ý với tôi không? Xin cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi video của tôi và hãy nhớ subscribe kênh để theo dõi những video tiếp theo nhé. Chào và hẹn gặp lại.